Xin chào cộng đồng Pi Network, chào mừng các bạn đến với Pi4O Channel, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về Pi Network. Bản tin hôm nay, ngày 18 tháng 6 năm 2023, với nội dung Pi nốt cây ATM cá nhân của bạn trong tương lai. Nội dung chi tiết mời các bạn theo dõi video. Pi nốt là hệ xương sống của blockchain Pi Network. Ở thời điểm hiện tại, khi chạy Pi nốt bạn sẽ được thưởng Pi cho những đóng góp của bạn cho hệ thống. Sau khi Pi Open Mainnet bạn sẽ được thưởng thêm phí giao dịch của các giao dịch mà Pi nốt của bạn đã đóng góp vào quy trình xác thực và đồng thuận giao dịch của hệ thống. Trong video này, chúng tôi sẽ đề cập đến thông tin cơ bản về Pi Network, khái niệm về Pi nốt và lý do tại sao chạy Pi nốt lại mang đến cho bạn thu nhập thụ động. Pi Network là một dự án tiền điện tử nhằm tạo ra một mạng tiền điện tử dễ sử dụng và toàn diện cho người dùng. Với cách tiếp cận được thiết kế để loại bỏ các rào cản kỹ thuật thường liên quan đến việc tham gia vào không gian blockchain, Pi Network tìm cách tạo ra một cộng đồng người dùng không cần hiểu biết sâu về công nghệ để sử dụng nền tảng. Pi nốt là một cơ sở hạ tầng trong mạng, đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ hiệu suất và bảo mật mạng. Bằng cách xây dựng và chạy Pi nốt, người dùng có thể tích cực tham gia vào Pi Network cũng như đóng góp vào quy trình xác thực và đồng thuận giao dịch. Doanh thu từ phí giao dịch của người tiên phong là một trong những ưu đãi do Pi Network cung cấp cho những người chạy Pi nốt. Phí giao dịch của người tiên phong phải trả sau khi giao dịch được hoàn thành và là một phần của nền kinh tế của mạng. Bằng cách tham gia vào mạng và chạy Pi nốt, người dùng có quyền kiếm doanh thu từ các khoản phí giao dịch này. Pi nốt là một cơ sở hạ tầng quan trọng trong Pi Network. Là một phần của khái niệm chuỗi khối, Pi nốt có chức năng hỗ trợ hiệu suất và bảo mật mạng, đồng thời đảm bảo hệ thống hoạt động trơn tru. Pi nốt đóng vai trò chính trong quá trình xác minh các giao dịch trên mạng. Khi một giao dịch được thực hiện bởi người dùng, Pi nốt sẽ xác minh tính hợp pháp của giao dịch trước khi ghi lại nó vào một sổ cái phân tán, được gọi là chuỗi khối. Nói cách khác, Pi nốt đảm bảo rằng các giao dịch được thực hiện là hợp pháp và không vi phạm các quy tắc của mạng. Pi nốt cũng góp phần vào quá trình đồng thuận của mạng. Đồng thuận là cơ chế được sử dụng trong chuỗi khối để đạt được thỏa thuận về trạng thái thực tế của sổ cái phân tán. Các Pi nốt tham gia vào sự đồng thuận bằng cách giao tiếp với các nút khác trong mạng và đạt được các thỏa thuận về trạng thái hiện tại của chuỗi khối. Điều này rất quan trọng để duy trì tính toàn vẹn và nhất quán của dữ liệu trong mạng. Pi nốt chịu trách nhiệm lưu giữ một bản sao của sổ cái phân tán cục bộ. Bằng cách giữ một bản sao của dữ liệu này, Pi nốt cho phép người dùng truy cập và xác minh thông tin giao dịch đã xảy ra trên mạng. Ngoài việc xác minh, Pi nốt còn chịu trách nhiệm xử lý các giao dịch trong mạng. Điều này có nghĩa là bất kỳ giao dịch nào do người dùng gửi sẽ được Pi nốt tiếp nhận và xử lý trước khi được thêm vào chuỗi khối. Quá trình xử lý giao dịch này đảm bảo rằng thông tin giao dịch được ghi lại chính xác và những người dùng khác trên mạng có thể truy cập được. Pi nốt đóng một vai trò quan trọng trong việc duy trì an ninh mạng. Bằng cách xác minh các giao dịch và tham gia vào các quy trình đồng thuận, Pi nốt giúp ngăn chặn các cuộc tấn công mạng và thao túng dữ liệu. Việc có nhiều Pi nốt phi tập trung giúp tăng cường bảo mật mạng tổng thể. Pi nốt đóng vai trò là một trong những thành phần quan trọng nhất trong Pi Network và cung cấp hỗ trợ đáng kể cho hiệu suất mạng tổng thể. Pi nốt đóng vai trò là người giám sát mạng, giúp duy trì độ tin cậy và ổn định cho hoạt động của nó. Bằng cách chạy Pi nốt, người dùng góp phần duy trì cơ sở hạ tầng mạng mạnh mẽ và phân tán. Sự hiện diện của nhiều Pi nốt trên toàn mạng đảm bảo có đủ bản sao lưu trữ để xử lý các lỗi hoặc sự cố kỹ thuật trên các nút riêng lẻ. Bằng cách có nhiều Pi nốt hoạt động hơn, hiệu suất mạng có thể được tăng lên. Nhiều nút tham gia hơn có nghĩa là có nhiều sức mạnh xử lý hơn để xác minh giao dịch và đạt được sự đồng thuận. Điều này có tác dụng tăng tốc độ giao dịch trong Pi Network, cho phép người dùng gửi và nhận giao dịch hiệu quả hơn. Pi nốt đóng một vai trò quan trọng trong việc duy trì an ninh mạng. Bằng cách xác minh các giao dịch và tham gia vào các quy trình đồng thuận, Pi nốt giúp ngăn chặn các cuộc tấn công mạng, thao túng dữ liệu và các nỗ lực gian lận giao dịch. Sự tồn tại của nhiều Pi nốt phi tập trung gây khó khăn cho các nỗ lực độc hại nhằm phá vỡ hoặc làm hỏng tính toàn vẹn của mạng. Pi nốt duy trì một bản sao của sổ cái phân tán blockchain cục bộ. Điều này cho phép dự phòng dữ liệu, do đó nếu một trong các nút bị lỗi hoặc mất dữ liệu, một bản sao dữ liệu trên Pi nốt khác vẫn có sẵn. Do đó, có thể giảm thiểu việc mất dữ liệu hoặc mất thông tin và mạng tiếp tục hoạt động mà không bị gián đoạn. Với ngày càng nhiều Pi nốt tham gia vào mạng, quy mô mạng của Pi Network có thể được tăng lên. Nhiều nút khả dụng hơn có nghĩa là mạng có nhiều khả năng hơn để xử lý khối lượng giao dịch tăng lên khi người dùng tăng lên. Do đó, Pi nốt giúp duy trì hiệu suất mạng mượt mà và nhạy bén ngay cả khi các giao dịch tăng lên. Bằng cách tham gia xây dựng và chạy Pi nốt, người dùng không chỉ giúp hỗ trợ hiệu suất và sự ổn định của Pi Network mà còn có quyền được thưởng doanh thu từ phí giao dịch của người tiên phong. Trong trường hợp này, Pi nốt đóng vai trò là động lực chính thúc đẩy sự phát triển và tính bền vững của toàn bộ hệ sinh thái Pi Network. Phí giao dịch của người tiên phong là một thành phần quan trọng của nền kinh tế Pi Network, mang đến cho chủ sở hữu Pi nốt cơ hội tạo thu nhập thụ động. Trong blockchain Pi Network, mỗi khi giao dịch xảy ra, phí giao dịch sẽ được áp dụng để xác thực, xử lý và ghi lại giao dịch đó vào sổ cái phân tán chuỗi khối.
Phí giao dịch này được gọi là phí giao dịch của người tiên phong trên Pi Network. Với tư cách là chủ sở hữu Pi Node, bạn được hưởng một phần phí giao dịch của người tiên phong như một hình thức khuyến khích hoặc phần thưởng cho sự tham gia và đóng góp tích cực của bạn cho hệ thống. Doanh thu từ phí giao dịch của người tiên phong được phân phối cho chủ sở hữu Pi Node dựa trên đóng góp của họ cho hệ thống. Các đóng góp có thể bao gồm chạy Pi Node với độ tin cậy cao, cung cấp đủ năng lực xử lý và tham gia vào các quy trình xác minh và đồng thuận của mạng. Pi Node của bạn càng tích cực và đáng tin cậy, bạn càng có thể kiếm được nhiều doanh thu tiềm năng hơn từ phí giao dịch của người tiên phong. Doanh thu từ phí giao dịch của người tiên phong cũng bị ảnh hưởng bởi khối lượng và giá trị của các giao dịch xảy ra trong Pi Network. Càng nhiều giao dịch xảy ra và giá trị giao dịch càng lớn, thu nhập bạn có thể nhận được càng cao. Điều này có nghĩa là với sự tăng trưởng và áp dụng nhiều hơn, tiềm năng doanh thu phí giao dịch của người tiên phong cũng có thể tăng lên. Phân phối doanh thu từ phí giao dịch của người tiên phong dựa trên tỷ lệ đóng góp của từng Pi Node trong mạng. Trong một số trường hợp, tỷ lệ doanh thu có thể dựa trên trọng lượng hoặc quy mô tham gia, trong đó Pi Node có khả năng xử lý lớn hơn hoặc độ tin cậy cao hơn có thể nhận được phần doanh thu lớn hơn. Tuy nhiên, cơ chế phân phối doanh thu có thể khác nhau tùy thuộc vào chính sách và mô hình kinh tế của Pi Network. Doanh thu tiềm năng từ phí giao dịch của người tiên phong phụ thuộc vào nhiều yếu tố, bao gồm quy mô mạng, mức độ hoạt động và số lượng giao dịch xảy ra. Điều quan trọng cần nhớ là doanh thu được tạo ra có thể dao động theo điều kiện thị trường và tốc độ phát triển của mạng. Tuy nhiên, đối với những người nắm giữ Pi Node tích cực tham gia và có Pi Node đáng tin cậy, doanh thu từ phí giao dịch của người tiên phong có thể là một nguồn thu nhập thụ động vô cùng tiềm năng và hấp dẫn. Doanh thu từ Pi Node của bạn phụ thuộc vào các đóng góp mà node đó đóng góp cho hệ thống. Những đóng góp này bao gồm độ tin cậy của node, khả năng xử lý và sự tham gia vào sự đồng thuận của mạng và xác minh giao dịch. Đóng góp của bạn càng tốt và tích cực, bạn càng có nhiều cơ hội nhận được thu nhập cao hơn. Cơ chế phân phối doanh thu có thể khác nhau tùy thuộc vào chính sách và mô hình kinh tế của Pi Network. Một số hệ thống có thể sử dụng trọng số hoặc thang đo tham gia, theo đó các Pi Node có đóng góp lớn hơn sẽ nhận được tỷ lệ doanh thu cao hơn. Tuy nhiên, các cơ chế này có thể thay đổi theo thời gian và sự phát triển của mạng. Tiềm năng doanh thu cũng bị ảnh hưởng bởi quy mô mạng, cụ thể là số lượng người dùng đang hoạt động trong Pi Network. Mạng càng lớn, khối lượng giao dịch xảy ra càng lớn và do đó thu nhập tiềm năng có thể thu được càng lớn. Tăng trưởng mạng có thể có tác động tích cực đến doanh thu được tạo ra. Cần lưu ý rằng thu nhập được tạo ra từ việc tham gia vào mạng có thể bị ảnh hưởng bởi các điều kiện thị trường và sự biến động của giá tiền điện tử. Những thay đổi về giá trị của tiền điện tử được sử dụng trong các giao dịch có thể ảnh hưởng đến giá trị của thu nhập nhận được từ Pi Node. Trong Pi Network, các giao dịch được xác minh và xác nhận thông qua cơ chế xác minh xã hội sáng tạo. Pi Network sử dụng phương pháp xác minh xã hội để xác thực các giao dịch. Trong trường hợp này, việc xác minh được thực hiện bởi các thành viên mạng đã đạt đủ mức độ tin cậy. Sự tin tưởng này có được thông qua sự tham gia và đóng góp tích cực trong việc xây dựng mạng, ví dụ như chạy Pi Node và thực hiện các hoạt động liên quan đến an ninh mạng. Pi Node có vai trò quan trọng trong việc xác minh các giao dịch trong mạng. Pi Node chịu trách nhiệm xác thực các giao dịch đến và đảm bảo tính toàn vẹn của mạng. Quá trình xác minh liên quan đến việc căn chỉnh với sổ cái phân tán, blockchain và kiểm tra các dấu hiệu gian lận hoặc hoạt động đáng ngờ. Sau khi giao dịch được xác minh bởi Pi Node, một quy trình đồng thuận mạng sẽ được thực hiện để đạt được thỏa thuận về tính hợp pháp của giao dịch. Trong Pi Network, sự đồng thuận đạt được thông qua xác minh xã hội, nơi các thành viên mạng đáng tin cậy chấp thuận tính hợp lệ của giao dịch. Pi Network sử dụng mô hình biểu đồ tin cậy để tạo niềm tin và xác định các thành viên mạng đáng tin cậy. Mô hình này dựa trên các tương tác và giao dịch xã hội xảy ra giữa những người dùng. Người dùng càng có nhiều tương tác và đóng góp tích cực thì họ càng nhận được sự tin tưởng cao và càng có ảnh hưởng lớn trong quá trình xác minh. Quá trình xác minh xã hội và đồng thuận mạng trong Pi Network được thiết kế để duy trì độ tin cậy và bảo mật của mạng. Bằng cách thu hút nhiều người tham gia và sử dụng phương pháp xác minh xã hội, Pi Network có thể giảm nguy cơ gian lận và các hoạt động có hại. Pi Node với tư cách là cơ sở hạ tầng trong mạng đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ hiệu suất mạng. Bằng cách chạy Pi Node, người dùng có thể tham gia xác minh giao dịch và kiếm doanh thu từ phí giao dịch của người tiên phong. Tích hợp với hệ sinh thái Web 3 cũng mang lại lợi ích dưới dạng các cơ hội mới trong ngành Internet truyền thống. Có những thách thức trong quá trình tích hợp bao gồm quy định bảo mật và sự chấp nhận của người dùng. Sự hợp tác giữa các bên liên quan là cần thiết để đảm bảo sự thành công và tăng trưởng của mạng. Trong tầm nhìn về tương lai, Pi Network có tiềm năng trở thành một hệ sinh thái toàn diện và trao quyền cho người dùng quản lý tài chính kỹ thuật số của họ. Bằng cách củng cố niềm tin và mở rộng quyền truy cập, Pi Network hứa hẹn mang đến một giải pháp tiền điện tử hấp dẫn cho mọi người. Pi Network mang đến tiềm năng to lớn trong việc thay đổi cách chúng ta tương tác với công nghệ tài chính. Bằng cách hiểu các khái niệm và cơ chế đằng sau Pi Network, người dùng có thể sử dụng nó tốt hơn. Cảm ơn các bạn đã đồng hành trong suốt video. Xin được kết thúc video ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh,
bấm vào chuông để luôn là người sớm nhất nhận được những thông tin mới nhất về Pi Network bạn nhé.